Người phụ nữ chỉ ra ngoài đổ rác thôi, nhưng lại thấy người mẹ giới thiệu cho mình đang đi cùng một cô gái khác. Sao hai người họ lại về cùng nhau vậy? Còn cười nói vui vẻ nữa chứ. Phan Tiểu Hoa tò mò bám theo sau. Thấy Phó Hoài Nghi không về nhà mình, mà đi theo cô gái kia lên lầu. Ồ, mê mâng, đêm khuya thế này, anh ta theo cô gái đó lên lầu là có ý gì đây? Tôi đã bảo mà. Lần trước đi cổ trấn, tôi rõ ràng nghe thấy Phó Hoài Nghi gọi điện cho một cô gái. Chắc là cô này rồi. Phan Tiểu Hoa cẩn thận đặt thùng rác trước cửa nhà mình, rồi nhẹ nhàng bước lên lầu. Thầm lén áp tai vào cửa nghe ngóng, nhưng ngay giây sau, cửa đột nhiên bị kéo ra. Cô suýt ngã nhào. May mà chưa ngã xuống đất. Phó Hoài Nghi mặt lạnh như băng, như đang kìm nén ý định đánh người. Cô gái, cô lén lút trước cửa nhà tôi làm gì vậy? Tôi chỉ tò mò thôi. Đêm khuya thế này, hai người ở cùng nhau làm gì vậy? Hay ho làm sao nổi, đêm khuya rồi, chúng tôi ở cùng nhau thì phạm pháp à? Không phạm pháp. Tôi chỉ tò mò thôi mà. Dưới lầu toàn người sống một mình. Sao cô không tò mò họ đi? Lại tò mò chúng tôi. Câu này khiến Phan Tiểu Hoa cứng họng. Ha, tôi thấy cô muốn làm trộm thì có. Đến dò đường trước đúng không? Không phải, tôi thật sự chỉ tò mò thôi. Không có ý gì khác đâu. Cô tốt nhất nói thật đi. Kẻo tôi đưa cô vào đồn cảnh sát đấy. Vào đó rồi từ từ giải thích với họ nhé. Áp lực từ vẻ ngoài của Phó Hoài Nghi. Dù cô chẳng phải trộm, vẫn thấy chột dạ, sợ bị đưa vào đồn thật. Đừng mà, dù sao hai nhà ta cũng có chút quan hệ. Tôi nói là thế này, mẹ tôi muốn hai nhà mình thân càng thêm thân. Muốn mai mối anh với tôi. Mê mơ, Lâm Ngọc Giao ngạc nhiên nhìn Phó Hoài Nghi. Phó Hoài Nghi chẳng dám nhìn cô ấy. Mặt thì ra vẻ bắt trộm, nhưng tay nắm chặt vì căng thẳng. Dù họ muốn mai mối, anh với tôi, nhưng tôi tự biết mình thế nào mà. Tôi biết anh chắc chắn không để ý tôi. Dĩ nhiên tôi cũng chẳng thích tính anh đâu. Chuyện này hoàn toàn là mẹ tôi tự tưởng tượng. Tôi lên đây xem thử. Chỉ muốn biết anh có người yêu chưa thôi. Nếu hai người đang hẹn hò, tôi với mẹ tôi sẽ có cái để nói. Không có ý gì khác đâu. Tôi thật sự không có ý gì khác. Phó Hoài Nghi khẽ nhíu mày. Với tính cách của bà mẹ Phan Hồng kia, mai mối tôi với Phan Tiểu Hoa chắc chắn có ý đồ gì đó. Bà ta mà dễ buông tay mới lạ. Cô cứ nói với bà ấy tôi không có ý đó. Chuyện này chẳng liên quan tôi có người yêu hay không. Bảo bà ấy đừng tự tiện ghép đôi lung tung. Phan Tiểu Hoa liếc nhìn cô gái sau lưng Phó Hoài Nghi, rồi gật đầu. Cô cũng không ngốc. Nghe anh ta nói vậy, liền đoán ra có lẽ họ chưa muốn công khai quan hệ lúc này. Được rồi, vậy tôi không làm phiền nữa. Tôi xuống đây. Anh tin lời cô ta sao? Tin chứ, tối nay chị họ tôi vừa gọi điện, dặn tôi cẩn thận với mẹ con nhà này. Chị ấy sợ tôi bị họ tính kế. Mê mơn, vậy sao còn để họ ở đây? Bác tôi sợ bác gái với mẹ cô ta đánh nhau, nên sắp xếp họ xa một chút. Căn nhà này cách nhà họ xa nhất. Có phải rắc rối của tôi làm anh khó chịu không? Không đâu. Tôi thật ra sau khi nghe chị họ gọi hôm nay, cũng hơi lo. Nhìn Lục Giang Đình với Phương Tinh mập mờ không rõ, thì anh đá anh ta ngay. Tôi sợ rắc rối của mình làm anh phiền, rồi cũng đá tôi luôn. Không giống nhau đâu. Khác nhau thế nào? Do anh mơ thấy anh ta phản bội à? Không phải, mỗi người là một cá thể riêng. Anh không thể ngăn suy nghĩ của người khác. Nên người ta muốn giới thiệu bao nhiêu đối tượng cũng chẳng quan trọng. Quan trọng là anh nghĩ gì. Mâu thuẫn lớn nhất với anh ta là anh ta vượt giới hạn. Tôi sẽ không để anh phải phiền lòng. Có rắc rối tôi tự xử lý. Cuộc đời dài lắm. Hôm nay anh ngăn được, ngày mai anh chưa chắc đã ngăn nổi. Anh không cần nói mấy lời này với tôi. Tôi chỉ tin lời anh nói hôm nay thôi. Chớp mắt đã đến cuối tuần. Lục Giang Đình lại đến. Lần này còn mang theo một bó hoa. Ngọc Giao, em cứ bảo anh keo kiệt. Nhìn này, anh mua hoa cho em đây. Mùa này em không biết hoa đắt thế nào đâu. Mua cái này còn chẳng bằng mua trái cây với bánh quy. Anh biết mua hoa lỗ chết luôn. Nhưng anh cũng biết em thích.
Nên anh vẫn mua đấy. Lâm Ngọc Giao nhìn như nhìn kẻ thần kinh. Có tiền này, chi bằng anh đi bệnh viện kiểm tra não đi. Nói xong cô khóa cửa tiệm sách luôn. Rồi cô là người cuối cùng rời đi. Khóa cửa xong, cô tan làm. Tuần này Phó Hoài Nghi không có ở đây. Hình như chị họ anh ta sắp sinh. Người đã vào bệnh viện. Anh ta đến giúp trông nom. Lục Giang Đình thở dài bất lực. Cứ cầm bó hoa đi theo sau Lâm Ngọc Giao. Ngọc Giao, anh vốn định Tết này cùng em về quê. Ta tổ chức đám cưới luôn. Nhưng hôm nay đến lượt anh trực. Anh xin nghỉ không được. Một ngày cũng không xin nổi. Phép cưới lại phí hoài. Anh thật sự có lỗi với em. Lâm Ngọc Giao đi phía trước giật mình. Anh ta nghĩ cái gì vậy? Tôi đã nói khó nghe thế rồi. Mà anh ta chẳng nghe vào câu nào. Vậy mà còn nghĩ có thể cưới tôi sao nổi. Lâm Ngọc Giao không về nhà mình, mà dẫn Lục Giang Đình đến nhà Phương Tinh. Lục Giang Đình vẫn chìm trong đau khổ. Đi theo sau lẩm bẩm không ngừng. Ngọc Giao, em cầm hoa trước đi. Lâm Ngọc Giao chẳng thèm để ý, vẫn bước tiếp. Đến tận cửa nhà Phương Tinh mới dừng lại. Lâm Ngọc Giao gõ thẳng cửa nhà Phương Tinh ngôi trời. Lúc nói câu này, Phương Tinh bước chẳng ngừng. Nhanh chóng ra mở cửa. Lâm Ngọc Giao nghe tiếng cửa mở. Nhanh nhẹn né sang một bên. Vậy nên khi Phương Tinh mở cửa, thấy ngay Lục Giang Đình. Bó hoa đỏ rực lập tức đập vào mắt. Đẹp quá đi. Giang Đình, cái này tặng tôi hả? Lục Giang Đình ngỡ ngàng. Nhìn sang Lâm Ngọc Giao đang né bên cạnh. Không phải, tôi mua cho Ngọc Giao. Lúc này mới vội giải thích. Hóa ra cô ta chỉ biết bắt nạt kẻ dễ đối phó thôi nhỉ. Tôi đã chẳng còn quan tâm nữa. Anh ta lại biết mở miệng rồi. Nghe anh ta nói vậy, nụ cười trên mặt Phương Tinh cứng lại. Theo ánh mắt anh ta nhìn sang, mới thấy Lâm Ngọc Giao. Chẳng phải đã hủy hôn rồi sao? Sao anh ta cứ dai như đỉa vậy? Anh ta có biết tôi với Giang Đình sắp cưới không? Người tôi đưa đến rồi đấy. Trông cho kỹ, đừng để anh ta quấy rầy tôi nữa. Nói xong cô quay người bỏ đi. Ngọc Giao đi rồi, Lục Giang Đình định đuổi theo, muốn chạy theo cô, nhưng bị Phương Tinh nhanh tay giữ lại. Giang Đình, Vương Thần, từ sáng đã nhắc anh cả ngày rồi. Đừng vội đi mà. Ở lại chơi với nó chút đi. Chị dâu, tôi còn chút việc. Lần sau tôi lại đến chơi nhé. Đúng lúc này, Vương Thần bước ra. Chú Lục. Vương Thần đáng thương đứng ở cửa nhìn anh ta. Trời lạnh thế này, cậu bé đi đôi giày rách nát. Hình ảnh này chạm vào dây thần kinh nhạy cảm của anh, khiến trái tim cứng rắn của anh mềm nhũn ngay tức khắc. Người lớn có ra sao cũng không nên ảnh hưởng đến trẻ con. Không có bố đã đủ đáng thương rồi. Tôi không thể đi được. Người đàn ông đến quấy rầy vị hôn thê cũ của mình. Nhưng vị hôn thê cũ lại dẫn anh ta đến nhà một người phụ nữ khác. Đúng lúc anh ta định rời đi, lại bị người phụ nữ gọi lại. Giang Đình, Vương Thần, từ sáng đã nhắc anh cả ngày rồi. Đừng vội đi mà. Ở lại chơi với nó chút đi. Lục Giang Đình định bước đi, nhưng Vương Thần lại bước ra. Chú Lục. Vương Thần đáng thương đứng ở cửa nhìn anh. Người lớn có ra sao cũng không nên ảnh hưởng đến trẻ con. Không có bố đã đủ đáng thương rồi. Tôi không thể đi được. Thôi được, vậy tôi ở lại chơi với Thần Thần chút. Thần Thần, bộ xếp hình lần trước xong chưa? Xong rồi ạ. Lục Giang Đình thở phào nhẹ nhõm, mặt cũng nở nụ cười. Hạnh phúc của trẻ con đơn giản vậy thôi. Có người chơi cùng là đủ. Dù có bị tổn thương, cũng nhanh chóng quên ngay. Sao người lớn không thể giống trẻ con nhỉ? Đơn giản một chút được không? Sao tôi đã hạ mình xin lỗi cô ấy thế này? Mà cô ấy vẫn không chịu tha thứ cho tôi. Mấy hôm nay mãi cắt video. Nhà cửa bừa bộn chẳng dọn dẹp gì. Sáng nay dọn dẹp tiện thể chơi một chút. Tôi đi nấu cơm đây. Một lát là có cơm ăn ngay. Lục Giang Đình chẳng nói gì, chăm chú chơi với Vương Thần. Phương Tinh vừa quay người, thấy ngay bó hoa đỏ rực ngoài cửa. Màu đỏ chói khiến mắt cô nhỏ lên. Nhưng cô nhanh chóng tự trấn an mình.
Chuẩn bị cho Lâm Mộc Giao thì đã sao? Rốt cuộc cũng không đến tay Lâm Mộc Giao. Giờ nó nằm yên trong nhà mình đây thôi. Anh ấy là của mình. Cơm xong rồi đây. Phương Tinh nhiệt tình mời Lục Giang Đình ăn cơm. Lục Giang Đình vốn định từ chối, nhưng không cưỡng nổi ánh mắt chờ mong của Thần Thần. Chú Lục, chú ở lại ăn đi mà. Chú ngồi bên cạnh. Cháu sẽ ăn thêm một bát nữa. Đúng đó Giang Đình, ăn cơm rồi hẵng đi nhé. Chẳng mất bao lâu đâu. Lục Giang Đình nhìn Phương Tinh trước mặt. Tổng cảm thấy nụ cười của cô xen chút cay đắng và bất lực. Thần Thần còn nhỏ thế, chưa biết bố là gì đã mất bố. Chỉ là một bữa cơm. Sao tôi từ chối chứ? Tôi sao nổi đây? Thế là anh ở lại. Nhưng ăn xong thì cũng không còn sớm nữa. Giang Đình, khuya rồi. Hay tối nay ngủ lại đây nhé. Nghe câu này, Lục Giang Đình tỉnh táo ngay tức khắc. Chị dâu, lần trước Thần Thần ốm, tôi ở lại qua đêm đã làm ảnh hưởng danh tiếng của cả hai rồi. Tôi tuyệt đối không thể ở lại qua đêm nữa. Hy vọng sau này chị dâu đừng đề nghị chuyện này nữa. Phương Tinh mặt cắt không còn giọt máu. Cô cũng tỉnh ra ngay. Vừa nãy thấy anh chơi với Thần Thần, cùng nhau ăn cơm, như một gia đình ấm áp hòa thuận. Chẳng để ý, lỡ lời nói điều quá đáng, khiến anh cảnh giác trở lại. Thôi được rồi, tôi chỉ thấy trời đã tối. Trời lại lạnh thế này. Thoáng miệng bảo anh ở lại. Quên mất, lời người đáng sợ. Chờ tôi chút. Phương Tinh nhanh chóng lấy một chiếc khăn quàng và một cây dù ra. Tôi thấy thời tiết này chắc sắp mưa. Anh cầm dù theo nhé. Gió lớn thế này, anh quàng khăn vào đi. Lục Giang Đình nhìn đồ Phương Tinh nhét vào tay mình. Ngẩn ra không biết làm sao. Anh cảm thấy mình không nên nói cô ấy. Anh nên giữ khoảng cách với Phương Tinh mới đúng. Chị dâu, tôi xem dự báo thời tiết, nửa đêm mới mưa. Chắc không mưa sớm đâu. Tôi về ngay đây. Đồ này tôi không cầm đâu. Thôi được, dù thì không cầm. Nhưng khăn anh cầm đi. Cái này tôi đan mấy hôm trước. Anh với Thần Thần mỗi người một cái. Vương Thần nhanh chóng lấy cái của mình ra. Chú Lục, chú xem có giống của chú không này? Của chú to hơn. Của cháu nhỏ hơn. Cháu không có cái nào giống thế đâu. Ban đầu anh định từ chối, nhưng nghe lời ngây thơ của thằng bé, nhìn nụ cười trong sáng của nó, anh sao từ chối được. Được rồi, chúng ta mỗi người một cái. Chú Lục, chú quàng lên đi nào. Được, chú quàng ngay đây. Hai người quàng khăn cùng màu cùng kiểu. Một lớn một nhỏ, nhìn như cha con vậy. Chị dâu, tôi đi đây. Ừ, đi đường cẩn thận nhé. Chú Lục, mai chú còn đến không? Mai không đến được. Thần Thần, mai chú Lục phải tăng ca. Mai phải tăng ca. Không biết có phải lời thoái thác không? Con này chỉ biết quần lấy chú thôi. Chú Lục phải đi làm chứ. Phải kiếm tiền nữa. Đâu thể lúc nào cũng đến chơi với con. Ồ, cháu hiểu rồi. Ước gì chú Lục là bố cháu thì tốt biết mấy. Cháu nghe bạn cùng lớp nói, mấy ngày này, bố ngày nào cũng về nhà chơi với con. Lục Giang Đình lòng ngổn ngang cảm xúc. Nếu nó có bố thì tốt biết bao. Bố có thể tan làm mỗi ngày. Ngày nào cũng có bố chơi cùng. Sau đó Lục Giang Đình quay người bước đi. Bên này, Phó Nhạc Di được đưa vào bệnh viện. Cả nhà họ Phan ở nhà sẵn sàng chờ đợi. Cả nhà tụ tập ở bốt điện thoại đợi tin từ Phan Hồng. Sợ bỏ lỡ thông tin quan trọng nào đó. Cách ngày dự sinh còn nửa tháng nữa cơ mà. Chẳng biết là sinh hay không sinh nữa. Còn nửa tháng nữa cơ mà. Nếu chị ấy sinh thật, tôi phải làm sao đây? Làm sao nổi, chị ấy sinh thì chị sinh. Còn làm sao được nữa? Nhưng mà đứa nhỏ nhà tôi chẳng có dấu hiệu gì muốn ra cả. Ngày dự sinh của tôi muộn hơn Phó Nhạc Di nửa tháng. Nó còn phải ở trong bụng thêm 1 tháng nữa mới ra được. Nếu giờ mà ra, thì thành sinh non mất. Sinh non thì sinh non. Sớm 10 ngày nửa tháng thì nhằm nhò gì. Sau này có hưởng không hết vinh hoa phú quý. Dĩ nhiên nó phải ra sớm chứ. Hoàng Xuân Hạ vừa nghĩ đến sinh sớm, đã sợ đến run cả người.
Run gì chứ, con chị sắp đến thế gian hưởng phúc rồi. Chị nên vui mới đúng. Nhưng sao không sợ được chứ? Thôi thôi, nhiều chuyện thế làm gì? Lan Lan, đỡ mẹ ra ngoài nghỉ chút đi. Tôi đi chuẩn bị đồ để đến bệnh viện đây. Biết đâu lát nữa phải đi ngay. Đêm hơn 8 giờ. Phan Tiểu Hoa vẫn đợi ở bốt điện thoại. Còn Phan Hồng thì lái xe tới. Nhanh lên, giờ đi với mẹ ngay. Nhưng sắp sinh rồi à? Ừ, sắp sinh rồi. Còn nửa tháng nữa mà. Sao lại sinh sớm vậy? Ôi trời, chuyện sinh nở làm gì có chính xác được. Bác sĩ bảo rồi. Sớm nửa tháng không tính là sinh non, là sinh đủ tháng. Cuối cùng giờ phút này cũng đến. Hoàng Xuân Hạ run lẩy bẩy càng dữ hơn. Con chị ấy không phải sinh non, nhưng con tôi thì có. Tôi còn cả tháng nữa cơ mà. Hay là thôi bỏ qua đi. Ừ, bỏ qua đi, để tôi hỏi chị. Chị không muốn sinh, sau này con chị biết được. Nó có trách chị không? Cơ ngơi bạc vạn trong tay thành của người khác. Chị cam lòng không? Cơ ngơi bạc vạn nhường tay cho người ta. Cam lòng ai mà cam lòng được chứ? Nỗi sợ hãi to lớn cuối cùng bị cám dỗ lớn lao đánh bại. Phan Hồng, thế mới đúng chứ? Thu dọn đồ đạc, lên xe nào. Lan Lan, mẹ con, sắp đến bệnh viện sinh em trai rồi. Ồ không, sinh em gái, con ở nhà trông nhà nhé. Đừng chạy lung tung, đợi mẹ sinh em gái xong. Nhà mình sẽ có tiền chữa tay cho con. Nghe rõ chưa? Phan Lan Lan ngây ngô gật đầu. Vương Thị thở dài một tiếng. Nhìn cháu gái lớn thế này, bà ít nhiều vẫn thấy áy náy. Dù sao thời này không như thời bà, cứ để thoải mái. Ngày xưa nó cũng hoạt bát, hay cười lắm. Cái miệng nhỏ xinh xắn biết nói sao nổi, nhưng từ lúc tay bị gãy, nó chẳng nói gì nhiều nữa. Phản ứng cũng chậm chạp hẳn. Như ngốc đi vậy. Lan Lan, con đừng trách bà nội. Không có cháu trai, nhà họ Phan ta sẽ tuyệt hậu mất. Nếu nhà họ Phan tuyệt hậu, bà sẽ thành tội nhân của nhà họ Phan. Sau này bà chết chẳng còn mặt mũi gặp tổ tiên. Một nhóm người vội vã xuống lầu. Đúng lúc đụng phải Phan Tiểu Hoa từ bốt điện thoại về. Ơ, nhị ca, anh làm gì ở đây vậy? Mấy ngày nay cứ đến, cũng chẳng nói. Hại em chờ ở bốt điện thoại mãi. Ôi, chẳng có thời gian nói với em đâu. Chuyện gì vậy? Chị dâu anh sắp sinh rồi. Đúng đúng, chị dâu em sắp sinh rồi. Em mau về trông Lan Lan nhé. Bọn anh phải đưa chị dâu em lên bệnh viện. Cái gì cơ? Em về trông Lan Lan. Em không đi à? Vương Thị thực ra hơi do dự. Bà thấy chuyện này càng ít người biết càng tốt. Dù con cái không phải người ngoài, nhưng nếu nó ngốc nghếch, lỡ miệng nói ra thì sao? Nếu nó cứ ở mãi dưới quê thì tốt. Nhưng sau này nó sẽ gả vào nhà họ Phó. Nếu sau này nó gả vào nhà họ Phó, trở thành kẻ ăn cây táo rào cây sung, lỡ nói chuyện này ra thì làm sao? Vương Thị nghĩ tới nghĩ lui, vẫn là không cho nó biết thì hơn. Thôi, con không cần đi đâu. Bệnh viện đang gấp lắm. Người đông cũng không cho vào. Con về trông Lan Lan đi. Bọn ta còn chưa biết bao giờ mới về được nữa. Vương Thị cùng ba người nhanh chóng lên xe. Phan Tiểu Hoa đành phải quay về. Sao mẹ lại đuổi chị cả đi vậy? Lát nữa tôi phải đi canh chừng. Dì út à, tự dì canh thôi. Chị dâu chưa chắc lo xuể đâu. Lo không xuể thì cũng tự tôi thôi. Không thể để chị cả con biết được. Chị cả con sau này sẽ gả vào nhà giàu. Sau này nó với người ta mới là một nhà, chứ không còn là người nhà họ Phan ta nữa. Biết đâu sau này nó lại một lòng với người ta. Nếu nó biết chuyện, sau này nói ra ngoài thì làm sao? Phan Hồng nghĩ cũng có lý. Nhưng Lan Lan vẫn luôn biết tôi mang thai con trai mà. Mấy hôm trước nó còn than vãn nữa. Nói mẹ định bà nó lấy giá tốt để dành gia sản cho thằng con trong bụng tôi. Con bé chết tiệt này, đối tốt với nó mà nó không biết điều. Xem ra đề phòng nó là đúng rồi. Nhìn xem, chuyện còn chưa đâu vào đâu. Đã quay lưng với nhà mình rồi kìa. Tin cho nó nhà chồng giàu có.
Mà nó dám nói tôi bán nó. Con bé chết tiệt. Đồ vô lương tâm. Nhưng nó biết trong bụng tôi là con trai. Nếu ta ôm về một bé gái thì làm sao? Thì bé gái chứ sao? Quay về bảo nó chặn xá ở trấn. Nhìn nhầm là xong chứ gì. Thật ra để tăng thêm độ rối, Vương Thị ở làng cứ nói lung tung mãi. Lúc thì bảo Hoàng Xuân Hạ mang thai con gái bị lừa, lúc lại bảo uống giấm chắc là con trai. Chỉ để phòng trường hợp đổi con thất bại. Có cái cớ mà nói, người phụ nữ rõ ràng còn mới đến ngày sinh, nhưng lại bị gia đình gấp rút đưa vào bệnh viện. Vì bà già biết rõ, chỉ có sinh sớm mới có cơ hội đổi con. Bên này, Lâm Ngọc Giao thấy cả nhà Phan Hồng rời đi, liền vội gọi điện về đơn vị. Đồng chí Tiểu Lâm, cô gọi tìm tôi à? Vâng, anh Phó, hôm nay anh ở bệnh viện đúng không? Đúng rồi, lát nữa tôi cũng phải đi. Tôi thấy Phan Hồng đến đón người. Chị dâu và bà già đi bệnh viện rồi. Có thể là cùng bệnh viện với chị Nhạc Di. Anh nói với anh Phó một tiếng nhé. Cô yên tâm đi. Chúng tính toán gì? Ta đều biết cả. Đúng rồi, chúng đi lúc nào vậy? Vừa đi thôi, chưa đến 10 phút. Tôi biết rồi. Đồng chí Tiểu Lâm, có còn việc gì không? Không, tôi cúp đây. Tôi phải đi ngay. Không có gì nữa. Dịch Vân Thạc cúp điện thoại. Đạp xe đạp lao thẳng đến bệnh viện. Mấy ngày nay, Quang, thằng mặt trắng đã đón chị dâu nó đến rồi. Khi tôi đến, đúng lúc thấy chúng làm thủ tục nhập viện. Bà Vương suýt nữa cãi nhau với người ta. Người ta nhắc không phải quân thục, phí phải tự trả hết. Bà ta còn khăng khăng mình là quân thục, bảo nhà họ Khánh là quân nhân, con rể là quân nhân. Hiếu Thuận thì muốn tiết kiệm mấy đồng, không chỉ lôi thân phận quân nhân ra, còn lôi cả anh ra nữa. Đúng là bà già mặt dày vô liêm sỉ. Bà ta dám đánh tôi, để xem nhà này có kết cục tốt đẹp gì. Đúng rồi, đồ mang đến chưa? Mang rồi, ở trong túi đây. Nhẹ tay chút, đây là hàng ngoại đấy. Đắt lắm, tôi mượn chìa khóa đó. Hỏng là đền không nổi đâu. Ồ, còn có thứ anh đền không nổi sao? Không phải vấn đề tiền. Thứ này có tiền cũng chẳng mua được. Tôi biết rồi, tôi đã dặn dò họ xong. Anh vào phòng thứ 3 thay áo blue trắng rồi ra nhé. Lát nữa tùy cơ ứng biến. Được thôi, đợi chút. Chúng ở tầng mấy vậy? Phan Hồng, thằng rùa rụt cổ đó sợ hai nhà đụng nhau. Cố ý sắp xếp chị dâu nó ở tầng trên. Chúng ở tầng 14. Hai người đang nói chuyện. Phó Tân Vĩ bước tới. Gì, mau đi xem Phan Hồng đến chưa? Chị anh đang hỏi đấy. Đến rồi thì báo chị ấy sắp đau lắm rồi. Phó Tân Vĩ đi rồi. Dịch Vân Thạc lại thì thào nói. Thế này thì làm sao đây? Tôi thấy chị Nhạc Di thích thằng mặt trắng kia lắm. Vậy để thằng mặt trắng đổi con của chị ấy đi. Thật sự đổi à? Chứ sao, không chơi một vố mạnh thì không dứt được, trời ơi. Có cậu em như anh cũng là phúc của chị ấy đấy. Anh không sợ chị ấy biết sự thật, tức đến hỏng người luôn à? Cũng đâu phải nuôi con người ta cả đời, sau này bị người ta vét sạch thì sao? Anh cứ vạch trần lời dối của nhà đó không được sao? Anh còn để chúng đổi thật à? Âm mưu chưa thành với thành công thì mức độ có giống nhau đâu. Anh nói vậy cũng có lý. Chẳng mấy chốc Phan Hồng quay lại, mang theo ít đồ cho bà bầu và trẻ sơ sinh. Cố ý bỏ quên một túi đồ, đến lúc cần mới nhớ ra, rồi lấy cớ này để quay về lấy đồ, tiện thể đón mẹ già và chị dâu đến. Phó Nhạc Di mồ hôi nhễ nhại nằm trên giường. Đồ mang đến hết chưa? Mang hết rồi, chị yên tâm nhé. Lần này chẳng thiếu gì hết. Sao lần này đi lâu thế? Tối nay gió to lắm. Tôi lái chậm một chút. Di út, giờ Di thấy thế nào rồi? Thấy thế nào được nữa? Đau muốn chết đây này. Bác sĩ còn chưa cho sinh. Sao lại không cho sinh? Chẳng lẽ không sinh được nữa à? Không phải không sinh, là sắp sinh đấy. Chỉ là giờ cổ tử cung chưa mở đủ. Đủ rồi mới sinh được. Gì mà cổ tử cung chưa đủ?
Đợt đau này lại đến rồi. Phó Nhạc Di nghiến chặt răng. Không nói được gì. Anh không biết thì đi hỏi bác sĩ đi. Đứng đây hỏi cái gì? Anh không thấy Di út đau đến nói không ra hơi à? Sức của dì ấy là để sinh con, chứ không phải để giải thích cho anh đâu. Phan Hồng bị Trương Phương Phương mắng một trận. Gật đầu cúi người xin lỗi lia lịa. Di út, tôi đi hỏi bác sĩ đây. Trước đó họ định đến ngày sẽ mổ lấy thai. Không ngờ đứa bé lại chuyển dạ sớm. Đến bệnh viện rồi, bác sĩ kiểm tra một lượt. Bảo cô ấy đủ điều kiện sinh thường. Không cần phải mổ làm gì. Bác sĩ, vậy bao giờ mới sinh được ạ? Khó nói lắm, cổ tử cung mở chậm. Không chắc sinh được ngay đâu. Mấy ngày này, vậy mai sinh được không ạ? Không biết nữa. Vậy anh nói tôi nghe. Có khi nào đột nhiên không sinh nữa không? Rồi kéo về nhà luôn. Bác sĩ nhìn anh ta đầy lạ lùng. Phan Hồng vội giải thích. Tôi chỉ nghĩ vợ tôi chịu khổ thế này. Nếu đột nhiên không sinh nữa, chẳng phải chịu khổ vô ích sao? Anh yên tâm, một khi đã bắt đầu sinh, thì không có chuyện đột nhiên dừng lại đâu. Nếu hôm nay mai mà không sinh được, thì phải tính đến chuyện mổ lấy thai. Ý là nếu sinh không nổi, dù có mổ thì cũng không để về nhà. Đúng vậy, nghe bác sĩ nói thế, anh ta yên tâm để chị dâu vào phòng mổ rồi. Phan Hồng lén lút lên tầng trên, truyền tin cho bà già. Mẹ, sinh rồi, tôi hỏi bác sĩ rồi. Hôm nay không sinh được thì mai. Mai không được, mốt thì mổ. Chắc chắn sinh. Ôi trời, vậy tôi cho người sắp xếp mổ cho chị dâu con ngay. Sắp xếp đi. Mổ thì tốn khá tiền đấy. Con đi đóng tiền nhé. Tôi không có tiền đâu. Tôi lén lút dành dụm chút đỉnh. Lát còn phải nhét bao lì xì cho người ta nữa. Ngậm miệng lại, đừng kêu không có tiền. Thật mà, mẹ vợ tôi bất mãn lắm khi thấy nhà mình đột nhiên đến. Lo tôi trợ cấp cho nhà mình. Can chặt tôi lắm. Không chỉ tôi, đến tiền trong túi vợ tôi cũng bị bà ấy vét sạch. Sợ tôi lén đưa tiền cho nhà mình. Vương Thị đau cả tim gan phổi. Gặp phải bà thông gia thế này, thật là xui tám đời. Đâu ra kiểu người như vậy. Bà ấy coi nhà mình như trộm mà đề phòng. Thôi đừng nói nữa, con mau sắp xếp đi. Chuyện tiền con tự lo liệu. Phan Hồng biết bà già có chút tiền. Mấy năm nay anh ta đưa cho bà không ít. Bà già keo kiệt, để dành hết. Nhìn cái bọc to đùng trước bụng bà. Phan Hồng đoán chắc tiền giấu trong túi quần lót. Dặn dò xong, Phan Hồng vội vàng xuống lầu tiếp tục đỡ đẻ. Dịch Vân Thạc đeo khẩu trang từ phòng bên bước ra. Lấy băng ghi âm trong máy ra, thay một cuộn mới vào. Còn Vương Thị lập tức đi tìm bác sĩ sắp xếp mổ cho Hoàng Xuân Hạ. Tài nguyên y tế của bệnh viện là dành cho người cần, chứ không phải để các người đùa giỡn. Bà bảo con dâu bà đau bụng dữ lắm. Sắp sinh nên chúng tôi mới sắp xếp cho bà ấy nhập viện. Tôi vừa nãy đau bụng thật mà. Tôi cứ tưởng sắp sinh thật. Ai ngờ giờ lại hết đau rồi. Vậy giờ bà không sao nữa. Đi làm thủ tục đi. Chuẩn bị xuất viện. Không được sao bác sĩ? Con dâu tôi vừa bảo đau bụng dữ lắm. Sắp sinh rồi đấy. Bác sĩ mau sắp xếp mổ cho nó đi. Chúng tôi sinh, giờ sinh luôn. Mổ luôn. Hôm nay không được. Thì mai, chậm nhất là mai. Mai bác sĩ sắp xếp mổ cho nó nhé. Tôi có tiền, giờ tôi đi đóng tiền đây. Bà cụ, con dâu bà giờ đã ổn rồi. Với lại ngày dự sinh của bà ấy còn 1 tháng nữa. Giờ sinh là sinh non đấy. Bà nên đưa bà ấy về trước đi. 1 tháng nữa quay lại đây.